Xin chào tất cả các bạn, mình tên là Hoàng Phương Linh và chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ ngồi xuống đây và chia sẻ với các bạn 4 cái mẹo để mình luôn luôn đạt thành tích học tập xuất sắc từ tiểu học lên đến đại học. Nói chung ý là tâm sự một chút là bản thân mình không có muốn là chia sẻ quá nhiều và suốt ngày nhắc đến những cái bảng điểm và những cái thành tích mà mình đã đạt được. Vì mình cũng không muốn là người khác sẽ bảo là ôi bạn này khoe khoang rồi kiêu ngạo thế. Nhưng đến lúc mà không nói thì người ta sẽ bảo là ôi cậu đã làm được gì mà cậu lại ngồi xuống đây chia sẻ mẹo để học xuất sắc. Thì mình nói thật là bản thân mình phải làm được cái gì đấy thì mình mới dám ngồi xuống đây để chia sẻ với các bạn. Thế nên là thôi thì mình cứ để một vài cái bảng điểm ở đây để nếu mà ai không tin ý, thì để thấy là mình là người nói có sách mách có chứng chứ không phải là mình là một đứa học bình thường mà mình lại ngồi xuống đây chia sẻ những cái mẹo học xuất sắc. Và mình cũng muốn chia sẻ một chút với các bạn ý, là mình là cái đứa mà đã trải qua đủ các thể loại chương trình học, từ chương trình Việt Nam, chuẩn Việt Nam đến chương trình song ngữ, chương trình Cambridge, chương trình AS Level và bây giờ chương trình đại học tại Úc. Thế nên là mình tin là những cái mẹo mà mình chia sẻ ngày hôm nay thì cho dù bạn có học ở bất cứ nơi đâu, bạn học bất cứ cái chương trình nào thì bạn cũng đều áp dụng được. Thôi thì mình lại nói rông nói dài, bây giờ mình cũng bắt đầu vào cái video và nội dung chính của cái video này nhé. Trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ chia thành 4 phần chính, nó tương ứng với 4 cái cấp độ học phổ thông, đó chính là tiểu học, cấp 2, cấp 3 và đại học. Và từng cái mẹo mình chia sẻ nó cũng sẽ theo cái cấp độ tăng dần từ tiểu học đến đại học. Thì ở cái mức độ tiểu học này, cái duy nhất mình muốn nói đến đó chính là 2 chữ khát vọng. Thì bạn tưởng tượng khi mà bạn đi học tiểu học ấy, chả ai mong bạn là trở thành một con người xuất chúng. Cái điều duy nhất bạn cần làm đó chính là giữ một tinh thần lạc quan, đến lớp mỉm cười thật xinh, chơi đùa vui vẻ với bạn bè. Thì bạn đã được thầy cô giáo yêu mến, rồi sau đấy bạn được điểm tốt, bạn về bạn khoe với bố mẹ. Thế là xong cuộc hành trình đi học cấp 1. Thì đối với bản thân mình, cái bước đầu tiên của cái cuộc hành trình để đạt cái điểm tốt nó giống như cách mà bạn đi học cấp 1. Bạn cần phải có một cái tinh thần trước khi bạn muốn làm một cái gì đấy. Thì khi mà bạn muốn đạt một cái thành tích xuất sắc, bạn phải có một cái tinh thần học hỏi cũng như là có một cái khát vọng đạt điểm cao thì bạn mới có thể đạt điểm cao được. Thế là cái mẹo của mình ấy, mấu chốt cái mẹo của mình đơn giản đó chính là bạn hãy đặt mục tiêu thật cao thì bạn mới có thể đạt được điểm cao. Mình vẫn nhớ có một câu chuyện khá là thú vị của bản thân mình vào hồi lớp 6, đấy chính là trước cái năm học thì cô đưa cho mỗi bạn một cái bản để có thể tự đặt mục tiêu cho năm học. Thì các bạn đặt mục tiêu rất là khiêm tốn, nhưng riêng bản thân mình viết tất cả các môn 10 phẩy. Thế xong rồi cô bảo là cô tuyên dương mình bởi vì là mình có chí hướng và mình biết cách đặt mục tiêu cao. Thế xong cuối cái năm đấy thì đúng là mình đạt 9,6 thật. Thì đối với bản thân mình trong suốt cái quá trình mà mình học tập thì mình luôn luôn đặt một cái mục tiêu rất cao. Lúc nào mình cũng đặt mục tiêu là 10 phẩy, đặt mục tiêu là A cộng và đặt mục tiêu là HD. Thì cái này các bạn sẽ bảo mình là ôi cậu viển vông thế rồi cậu, ôi dồi ôi cậu giỏi thì cậu mới dám đặt mục tiêu như thế. Nhưng với cái bản thân mình ấy thì mình quan điểm là cái việc học của bạn nó giống như cái việc là bạn chạy đua. Nếu bây giờ bạn cứ chạy thôi, bạn chạy như cầu tập thể dục ấy thì khi nào bạn mệt bạn sẽ dừng lại. Còn nếu mà khi mà bạn đặt cho bản thân mình một cái đích ấy thì ít nhất là bạn biết là ở trước mặt bạn có một cái đích để bạn hướng đến, thì bạn sẽ cố gắng chạy hết sức của mình để có thể chạm được đến cái vạch đích đấy. Và cho dù bạn không chạm chân được đến cái vạch đích đấy thì ít nhất là bạn cũng đã cố gắng và đẩy bản thân mình lên một chút nữa. Thì trong cái quá trình học tập ấy, khi mà bạn không có cái đích gì thì thôi bạn cứ kiểu là điểm nào cũng được. Còn khi mà bạn đã đặt mục tiêu là bạn sẽ được 10 phẩy thì bạn sẽ cố gắng đạt được 10 phẩy, và đôi khi nó không được thì ít nhất bạn cũng sẽ đạt được tầm 9 phẩy hoặc 9 phẩy rưỡi. Thế nên là đối với bản thân mình cái mục tiêu là cái quan trọng nhất để bạn có thể đạt được điểm cao. Ở mức độ thứ 2 trung học cơ sở thì mình sẽ tập trung nói về chữ học, bởi vì là nó giống như cái sự chuyển tiếp giữa tiểu học và trung học cơ sở. Khi ở tiểu học thì chủ yếu là bạn chỉ có chơi và xây dựng một số cái kỹ năng nền tảng cũng như là kiến thức cơ bản, thì lên trung học cơ sở bạn sẽ phải thật sự bước chân vào cái việc học. Thế nên là ở cái bước này mình sẽ chia sẻ với các bạn về cái phương pháp học tập, và cái mẹo mà mình muốn chia sẻ với các bạn đó chính là hãy thay đổi phương pháp học tập theo thời gian. Thì nó rất là đơn giản thôi, đấy chính là đừng áp dụng chỉ một cái phương pháp học tập trong suốt cái quá trình học của bạn. Và khi mà bạn thay đổi giữa các chương trình học, thay đổi giữa các môn và thay đổi giữa các cái cấp độ học, bạn cần phải ngồi xuống và nghiên cứu tính chất của cái môn học của bạn để tìm ra được cái phương pháp học tập hiệu quả cũng như là phù hợp với cái môn học và với bản thân bạn. Thì nó giống như kiểu là khi bạn đi leo núi ấy, để bạn đạt được đến cái đỉnh núi thì đôi khi bạn sẽ phải dùng gậy để bạn leo núi, nhưng khi bạn đi qua dòng sông thì bạn sẽ phải dùng thuyền. Thì nếu bây giờ mà bạn cứ cố định chỉ dùng một phương pháp học tập thì nó giống như việc là bạn leo cả cái cuộc hành trình đấy chỉ bằng một cái gậy, và ngay cả khi bạn lội qua sông bạn cũng leo cái gậy thì bạn sẽ chìm nghỉm và bạn sẽ fail. Thế nên là để đạt được cái đỉnh cao của cái việc là học tập xuất sắc thì bạn cần phải rất là linh động trong cái quá trình thay đổi phương pháp học tập của mình. Thì ví dụ đối với cái bản thân mình ấy, là khi mà mình học chương trình sinh học của Việt Nam thì cái yêu cầu chính của nó chỉ là học thuộc đề cương để bạn có thể đạt được 10 phẩy. Và mình sẽ tìm tất cả những cái phương pháp để mình có thể học thuộc nhanh nhất để có thể đạt được 10 phẩy. Thì lúc đấy mình có thể là ngồi viết đi viết lại những cái cụm từ, viết đi viết lại những cái câu, rồi kiểm tra bài cho các bạn. Nói chung đấy là những cái phương pháp mà thiên về là học thuộc.
Tiếp theo, đến khi mà mình chuyển sang chương trình IGCSE thì cái phương pháp học thuộc này nó không còn được áp dụng nữa. Bởi vì là với cái chương trình này, nếu bạn không hiểu vấn đề và không hiểu cốt lõi của vấn đề thì bạn sẽ không làm được bài. Và cho dù là bạn có thuộc cái definition của một cái vấn đề nào đấy trong sách thì không có nghĩa là bạn sẽ làm được bài. Chính vì thế ở cái thời điểm lúc đó, cùng là cái môn sinh học nhưng ở hai chương trình khác nhau, thì mình sẽ phải chuyển cái hướng học tập của mình từ học thuộc sang học hiểu. Và khi ấy mình sẽ lại phải nghiên cứu về những cái phương pháp học tập mà giúp mình có thể học hiểu cũng như là hiểu được vấn đề hơn. Thì lúc đấy thay vì là chỉ ngồi xuống viết đi viết lại những cái cụm từ, viết đi viết lại những cái definition, thì mình đã bắt đầu ngồi vẽ những cái bức tranh, ngồi vẽ những cái diagram dựa trên những cái sự hiểu của mình lên YouTube để mình tìm hiểu thêm về bài. Thì lúc này cái phương pháp học tập của mình nó chủ yếu là về phương pháp học hiểu thay vì là học thuộc. Nếu mà các bạn hứng thú về cái câu chuyện là phương pháp học tập ấy, thì các bạn hãy comment ở phía dưới và mình có thể hoàn toàn làm thêm một cái video về các cái phương pháp học tập. Tại vì là suốt 13 năm mình đi học, mình có hàng tỷ cái phương pháp học tập khác nhau mà mình không thể nói hết trong cái video này được. Ở cái mức độ cấp 3 này thì mình muốn nói về cái chữ dạy. Nghĩa là cái mẹo mà mình dành ra cho các bạn ở đây đó chính là hãy học tập và ôn bài qua việc dạy người khác. Ở trong tiếng Anh nó có cái cụm là learning by teaching, nghĩa là bạn sẽ học bằng cách là bạn đi dạy cho người khác. Và cái phương pháp học tập này đã được qua rất nhiều những cái nghiên cứu và người ta chỉ ra rằng là cái phương pháp này giúp bạn có thể nhớ nhanh bài hơn và hiểu cái vấn đề sâu hơn. Thực ra là nó cũng rất là dễ hiểu thôi, bạn cũng chả cần phải nghiên cứu khoa học nào vì nó cũng khá là common sense. Là khi mà bạn đi dạy cho một người khác, nghĩa là bạn sẽ phải nói lại toàn bộ những cái gì bạn hiểu cho một người khác, thì bạn đã ôn bài thêm một lần nữa. Và bạn chỉ có thể dạy cho người khác khi bạn đã hiểu vấn đề. Và trong cái quá trình bạn dạy ấy, thì đôi khi là bạn sẽ nhận ra rằng là có một số lĩnh vực mình chưa thật sự chắc chắn lắm, thì về nhà bạn có thể ôn tập lại. Và đôi khi chính những cái lĩnh vực mà bạn chưa chắc chắn trong cái quá trình bạn dạy ấy, nó sẽ hiện lên trong cái bài kiểm tra và bạn sẽ kiểu cảm thấy là ôi may quá, hôm qua mình vừa tìm hiểu về lĩnh vực đấy. Và nhiều khi cái bạn mà bạn đang dạy cho ấy sẽ hỏi bạn những cái câu hỏi nó rất là ngớ ngẩn, nhưng bạn sẽ chợt nhận ra là cái câu hỏi này mình cũng nên kiểu tập trung vào vì có thể nó sẽ là một câu hỏi trong bài kiểm tra. Thì đối với bản thân mình đây là cái cách để bạn có thể đưa cái phương pháp học tập của bạn lên một cái tầng cao mới, để bạn không những là giúp bản thân mình học tốt mà bạn còn đang giúp một người khác có thể học tốt hơn. Chúc mừng các bạn đã đến được cái bước cuối cùng của cái cuộc hành trình đạt điểm cao. Và cái mức độ đại học này thì mình sẽ tập trung để nói về hai từ là áp dụng. Nó giống như là cái cách mà bạn học đại học. Đại học chủ yếu là chuẩn bị cho các bạn, cung cấp cho các bạn những cái kiến thức để các bạn có thể áp dụng vào những cái nghề nghiệp tương lai. Thì ở cái bước này, cái mẹo mà mình muốn dành cho các bạn đấy chính là hãy luôn luôn tìm ra cách để áp dụng cái kiến thức của bạn vào trong thực tế. Nghe thì nó rất là sáo rỗng và lý thuyết, nhưng khi mà bạn nỗ lực hỏi giáo viên là làm thế nào cái kiến thức này có thể áp dụng vào thực tế, bạn lên mạng bạn tìm hiểu ví dụ thực tế hay bạn đọc sách, thì bạn đã không những hiểu được lý thuyết của nó mà bạn còn hiểu cái cách mà lý thuyết nó có thể áp dụng vào trong cuộc sống hàng ngày. Và trong cái quá trình mà bạn làm bài kiểm tra ấy, hoặc là làm bài assessment, thì bạn có thể bắt đầu bằng việc là phân tích lý thuyết, rồi sau đấy bạn áp dụng những cái hiểu biết riêng của mình, những cái ví dụ thực tế vào trong cái câu trả lời của bạn, thì nó sẽ giúp bạn đưa bản thân bạn từ cái điểm pass lên cái điểm high distinction, hoặc là từ cái điểm D lên điểm A+. Team mình đi, đây là cái mẹo để giúp bạn có thể được điểm cao trên đại học. Và cái video ngày hôm nay của mình đến đây là kết thúc. Mình thật sự còn rất nhiều những cái mẹo khác để bạn có thể đạt điểm cao hay là đạt thành tích học tập xuất sắc trong quá trình học tập. Nếu các bạn mà hứng thú với chủ đề này thì làm ơn hãy comment ở dưới để mình biết, và mình sẽ ra thêm nhiều video trong cái lĩnh vực này nhé. Và cảm ơn các bạn đã xem hết cái video ngày hôm nay. Mình hy vọng là nó hữu ích đối với bạn. Và nếu các bạn thích cái video này thì nhớ hãy like, share cho những người khác biết, và nhớ subscribe để mình ra những cái video mới và các bạn không bỏ lỡ nhé. Và cảm ơn các bạn đã xem hết cái video ngày hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Bye bye!